con trai nha, nghĩ ra một cách bỏ cục đá như vậy nè, rồi xong rồi ngồi ăn cha là sẽ thấy con diều nó bay mà không cần phải cầm, để thời gian ăn cha cho nó thoải mái. Ý, hay quá con trai ơi. Ba mua trà, hai mẹ con hai ly trà đó, giờ ăn trà cũng có cái view đẹp nữa nha. Mẹ quay con diều đó. Gió mà nó mạnh là nó chạy nhanh, còn gió mà nó ấy là nó chạy chậm lắm á. Chậm hơn đuổi. Đó giờ gió nó lên mạnh là đẹp. Nhiều người thả diều lắm nha. Bên này cũng có một sân trống. Wow.